Sau sáp nhập, đâu là top 10 tỉnh, thành phố có dân số đông nhất tại Việt Nam? Đây là những kết quả dựa trên các cuộc điều tra dân số trước đó và sau này thì được tính kèm với tốc độ tăng trưởng dân số hàng năm, cứ thế mà cộng vào. Thế nên con số có thể chưa được chính xác tuyệt đối 100%. Đặc biệt là với những tỉnh mà dân số chỉ hơn kém nhau chỉ vài trăm nghìn người mà thôi. Chúng ta cùng đi vào top 10. Ở vị trí thứ 10 đó là tỉnh Đồng Tháp mới sau khi sáp nhập Tiền Giang và Đồng Tháp với dân số 3,4 triệu người. Thực ra thì con số này so với Nghệ An cũng khoảng 3,4 triệu người, ngót nghét 3,4 triệu người thì chưa chắc đã là con số hiện tại sẽ hơn Nghệ An, nhưng chúng ta hãy cứ tạm tính con số ở trên giấy. Hai tỉnh Tiền Giang và Đồng Tháp đều có chung dòng sông Tiền và sông Hậu. Hai dòng sông nổi tiếng này góp phần quan trọng bù đắp phù sa màu mỡ và tạo ra một nền nông nghiệp đa dạng phong phú. Thực tế danh xưng tỉnh Tiền Giang và tỉnh Đồng Tháp cùng xuất hiện sau năm 1975. Sự phân bố dân cư của Đồng Tháp mới thể hiện rõ nét ở sự đa dạng giữa các trung tâm đô thị và vùng nông thôn rộng lớn. Thành phố Mỹ Tho được chọn làm trung tâm hành chính chính trị, nổi lên như một đầu tàu kinh tế với dân số đô thị khoảng gần 300.000 người, đóng vai trò là điểm kết nối quan trọng với thành phố Hồ Chí Minh nhờ vị trí chiến lược. Các đô thị khác như là Cao Lãnh và Sa Đéc cũng góp phần tạo nên sức sống mới cho tỉnh, cho các hoạt động thương mại, công nghiệp nhẹ và du lịch sôi nổi. Đông dân thứ 9 trên cả nước đó là Bắc Ninh mới, dân số hơn 3,5 triệu người một chút sau khi sáp nhập Bắc Ninh và Bắc Giang. Dân số của tỉnh là sự kết hợp của khoảng 2,1 triệu người Bắc Ninh và hơn 1,4 triệu người Bắc Giang, phản ánh sự hội tụ của một tỉnh công nghiệp phát triển mạnh mẽ và một vùng đất giàu bản sắc văn hóa quan họ. Giờ hai tỉnh có cùng một tên gọi nên quan họ Bắc Ninh thì không ai còn tranh cãi nữa. Trước đây còn có những sự tranh cãi đâu là quan họ Bắc Ninh và đâu là quan họ Bắc Giang, vì thực tế cả hai tỉnh đều rất nổi tiếng với quan họ. Mật độ dân số ở Bắc Ninh là khoảng gần 750 người trên 1 km vuông, tức là hơn gấp đôi cả nước, thể hiện một sự tập trung dân cư ở một khu vực đang chuyển mình mạnh mẽ từ nông thôn sang đô thị hóa và công nghiệp hóa. Bắc Ninh mới là vùng đất của sự thống nhất văn hóa với người Kinh chiếm đa số, phản ánh lịch sử định cư lâu đời của người Việt ở vùng đồng bằng Bắc Bộ và việc Bắc Ninh và Bắc Giang về chung một nhà thì cũng rất quen thuộc ở trong lịch sử. Cơ cấu độ tuổi của Bắc Ninh cho thấy một lực lượng lao động trẻ và năng động, với khoảng 70% dân số nằm trong độ tuổi từ 15 cho đến 64. Đây là động lực quan trọng cho sự phát triển kinh tế và công nghiệp. Đông dân thứ 8 cả nước đó là Phú Thọ mới với dân số hơn 3,6 triệu người sau khi sáp nhập Hòa Bình, Vĩnh Phúc và Phú Thọ. Dân số tỉnh là sự kết hợp của khoảng 1,53 triệu người Phú Thọ, hơn 1,2 triệu người từ Vĩnh Phúc và hơn 1 triệu người từ Hòa Bình, phản ánh sự hội tụ của ba vùng đất giàu truyền thống văn hóa và lịch sử. Trước đây thì Phú Thọ và Vĩnh Phúc đã ở chung một nhà với tên gọi là tỉnh Vĩnh Phú, bây giờ thì có thêm Hòa Bình. Sau khi sáp nhập, người dân trong tỉnh sẽ làm quen với thủy điện từng lớn nhất Đông Nam Á giờ nằm ở Phú Thọ, hay hồ Đại Lải ở Phú Thọ. Thành phố Việt Trì được chọn làm trung tâm hành chính chính trị, nổi lên như một đầu tàu kinh tế và văn hóa với dân số đô thị đáng kể, đóng vai trò là cầu nối với thủ đô Hà Nội bởi vì cách Hà Nội chưa đầy 100 km. Những đô thị khác như là Vĩnh Yên của Vĩnh Phúc cũ hay là Hòa Bình của Hòa Bình cũ cũng góp phần tạo ra sức sống mới cho tỉnh. Phú Thọ mới là một bức tranh văn hóa đa sắc, dù người Kinh chiếm vị trí đa số thì những dân tộc thiểu số, đặc biệt là người Mường từ Hòa Bình và Phú Thọ cũng đóng góp đáng kể vào bức tranh phong phú chung của cả tỉnh. Đông dân thứ 7 trên cả nước đó là An Giang mới, dân số nhỉnh hơn Phú Thọ mới một chút, gần 3,7 triệu người. Dân số của tỉnh là sự kết hợp của khoảng 2,1 triệu người từ An Giang và phần còn lại từ Kiên Giang, phản ánh sự hội tụ của một vùng đất giàu truyền thống văn hóa và cũng rất năng động về mặt kinh tế. Thành phố Rạch Giá được chọn làm trung tâm hành chính, nổi lên như một đầu tàu kinh tế với dân số đô thị đáng kể, đóng vai trò là cửa ngõ giao thương với vùng Vịnh Thái Lan và kết nối với thành phố Hồ Chí Minh thông qua các tuyến đường thủy và đường bộ. Các đô thị khác như là Long Xuyên, Châu Đốc, Hà Tiên cũng góp phần tạo ra sức sống cho tỉnh với các hoạt động thương mại, du lịch và công nghiệp chế biến thủy sản sôi nổi. An Giang mới là một bức tranh văn hóa đa sắc, dù người Kinh chiếm đa số, nhưng nó cũng phản ánh một lịch sử định cư lâu đời của người Việt tại đồng bằng sông Cửu Long. Cùng với đó là cộng đồng người Khmer tập trung ở những nơi như là Tịnh Biên hay là Chi Tôn, cùng với một số khu vực nhỏ ở Kiên Giang, mang đến những nét văn hóa độc đáo. Dân số đông thứ 6 trên cả nước đó là Ninh Bình mới với dân số hơn 3,8 triệu người. Dân số của tỉnh là sự kết hợp của khoảng hơn 1,6 triệu người từ Nam Định, hơn 1,1 triệu người từ Hà Nam và cũng chừng ấy từ Ninh Bình. Chúng ta sẽ có phở bò Ninh Bình, đất học Ninh Bình,
Chùa Bà Đanh thuộc Ninh Bình và Bánh Cuốn Ninh Bình. Thành phố Hoa Lư được chọn làm trung tâm của tỉnh, nổi lên như một đầu tàu văn hóa, tận dụng di sản lịch sử của vùng đất cố đô để thúc đẩy du lịch và kinh tế. Những đô thị khác như là Nam Định, Phủ Lý và Tam Điệp cũng góp phần tạo nên sức sống mới cho tỉnh với các hoạt động thương mại, công nghiệp dệt may và dịch vụ phát triển mạnh. Nhưng mà dệt may ở Nam Định bây giờ có lẽ chỉ còn là một phần của quá khứ. Địa hình của tỉnh thì rất là đa dạng, từ đồng bằng phì nhiêu đến những dãy núi đá vôi ở Ninh Bình, mang lại lợi thế cho nông nghiệp, đặc biệt là du lịch nữa, nhưng cũng đặt ra những vấn đề về thách thức trong việc quản lý đất đai, bảo vệ môi trường, đặc biệt là những khu vực nhạy cảm như quần thể danh thắng Tràng An. Đông dân thứ 5 trên cả nước đó là thành phố Hải Phòng, dân số khoảng 4,1 triệu người. Dân số của Hải Phòng mới là sự kết hợp của khoảng 2,1 triệu người từ Hải Phòng và phần còn lại là từ Hải Dương. Hải Phòng mới là một vùng đồng nhất về văn hóa với người Kinh chiếm đa phần dân số, phản ánh lịch sử định cư lâu đời của người Việt ở vùng đồng bằng Bắc Bộ. Chúng ta sẽ có bánh đa cua Hải Phòng, bánh đậu xanh Hải Phòng và rươi Hải Phòng. Với dân số chiếm khoảng 4,1% tổng dân số Việt Nam, Hải Phòng mới không chỉ là một điểm sáng kinh tế và ẩm thực của miền Bắc, food tour rất nổi tiếng, mà còn là một cầu nối thương mại quan trọng với cả khu vực Đông Nam Á và Trung Quốc, mang trong mình bản sắc của một vùng đất cảng sôi động và truyền thống văn hóa lâu đời, hứa hẹn sẽ tiếp tục tỏa sáng trong bức tranh phát triển kinh tế của đất nước sau sáp nhập. Đông dân thứ 4 của cả nước đó là Thanh Hóa với khoảng 4,4 triệu người. Thực ra chủ đề về dân số Thanh Hóa chính xác là bao nhiêu thì vẫn còn khá nhiều sự tranh cãi, và theo một bài điều tra mới nhất đó là 4,4 triệu người. Thanh Hóa là một tỉnh không sáp nhập. Tính cần cù chịu khó của Thanh Hóa được thể hiện qua cách họ bám đất, bám rừng, từ việc trồng lúa trên những vùng đồng bằng ven biển đến việc khai thác gỗ ở vùng rừng núi phía Tây. Tuy nhiên có một số định kiến cho rằng người Thanh Hóa có phần quyết liệt hay thực dụng, có thể bắt nguồn từ những đợt di cư khi dân số đông và những điều kiện khó khăn và cả những sự hiểu lầm nữa. Dù vậy, sự tự trọng, tinh thần khởi nghiệp và lòng hiếu khách luôn là những nét nổi bật giúp người Thanh Hóa khẳng định vị thế ở Việt Nam, từ những doanh nhân thành đạt cho đến những người lao động cần mẫn ở mọi miền đất nước. Thanh Hóa là vùng đất lịch sử, vùng đất của những danh nhân, nơi ghi dấu những trang sử hào hùng của dân tộc. Từ thời xưa, Thanh Hóa đã là một trong những cái nôi của văn minh Việt với các di chỉ khảo cổ ở Đông Sơn, nơi phát hiện trống đồng nổi tiếng, biểu tượng của văn hóa Việt cổ. Sau này, Thanh Hóa là kinh đô của nhà Hồ với thành nhà Hồ, một di sản nổi tiếng, và là quê hương của những anh hùng dân tộc, trong đó có Lê Lợi, người khởi đầu của nhà Lê, và rất nhiều vị vua chúa khác cũng khởi nguồn từ Thanh Hóa. Vào thời hiện đại, Thanh Hóa là căn cứ địa cách mạng trong các cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ, nơi những địa danh như Hàm Rồng đã vươn lên, nơi người dân kiên cường chống lại bom đạn. Đông dân thứ 3 cả nước sau sáp nhập đó là Đồng Nai. Dân số của tỉnh là sự kết hợp của khoảng hơn 3,2 triệu người từ Đồng Nai và khoảng 1,2 triệu người từ Bình Phước, dẫn đến dân số hơn 4,4 triệu người, lớn hơn Thanh Hóa một chút. Thành phố Biên Hòa được chọn làm trung tâm của tỉnh. Đây là một đầu tàu kinh tế với dân số hơn 1,2 triệu người. Địa hình đa dạng từ đồng bằng phù sa sông Đồng Nai đến vùng đồi núi thấp ở Bình Phước, mang lại lợi thế cho nông nghiệp, công nghiệp và du lịch. Và chúng ta còn lại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội. Đông dân thứ 2 cả nước đó là Hà Nội, thủ đô, với khoảng 8,7 triệu người chính thức và có thể tính thêm gần 10 triệu người nếu tính cả cư dân không đăng ký. Nó thể hiện sự đa dạng của một đô thị lớn, nơi hội tụ người dân từ khắp mọi miền trên đất nước. Các quận trung tâm như là Hoàn Kiếm, Đống Đa có mật độ dân số rất cao, với các khu phố cổ chật hẹp, những khu nhà ống đặc trưng và nhịp sống sôi động không bao giờ ngủ. Trong khi đó, những huyện ngoại thành có mật độ dân số thấp hơn, với những làng quê yên bình đôi khi vẫn tồn tại. Nó mang lại một hình ảnh của một Hà Nội rất khác. Hà Nội là cái nôi của văn hóa Việt Nam, nơi hội tụ tinh hoa từ khắp các miền đất nước qua hơn 1.000 năm lịch sử. Người Hà Nội từ lâu được ngợi ca là thanh lịch hào hoa với câu nói chẳng thơm cũng thể hoa nhài, dẫu không thanh lịch cũng người Tràng An. Tính cách này được hun đúc qua lịch sử khi Hà Nội là nơi hội tụ của trí tuệ và tài năng bốn phương. Tuy nhiên, trong bối cảnh hiện đại, Hà Nội đón nhận những người nhập cư lớn từ khắp mọi miền Tổ quốc về đây, nhịp sống đô thị hối hả. Một số ý kiến cho rằng nét Hà Nội phần nào đó đang phai nhạt thay bằng sự táo bạo của một thế hệ trẻ mới. Áp lực từ dân số, giao thông và ô nhiễm môi trường, đặc biệt là những khu phố cổ mà nhiều người coi rằng khu phố cũ, khiến Hà Nội phải đối đầu với nhiều thách thức. Và đông dân nhất trên cả nước vẫn là một địa phương không có sự thay đổi, thành phố Hồ Chí Minh, với dân số ước chừng 13.600.000 người. Dân số của thành phố là sự kết hợp của khoảng 9,5 triệu người từ thành phố Hồ Chí Minh, 2,6 triệu người từ Bình Dương và phần còn lại từ Bà Rịa Vũng Tàu.
Nếu mà tính thêm cả dòng người nhập cư thì dân số thành phố Hồ Chí Minh có lẽ là phải vượt ngưỡng 15 triệu người. Sự phân bố dân cư ở thành phố Hồ Chí Minh phản ánh sự đa dạng của một siêu đô thị nơi các trung tâm tài chính, công nghiệp và du lịch cùng tồn tại. Quận 1 được chọn làm trung tâm hành chính chính trị, nổi lên như trái tim kinh tế với dân số đô thị đông đúc, tập trung các văn phòng cao ốc, trung tâm thương mại và cả những khu vui chơi giải trí. Người dân thành phố Hồ Chí Minh mới nhìn chung nổi tiếng với tính cách phóng khoáng, cởi mở, nghĩa hiệp, được hun đúc qua lịch sử của một thành phố đón nhận người nhập cư từ khắp nơi. Họ sống nhanh, làm việc hiệu quả nhưng luôn sẵn lòng giúp đỡ, từ việc mời một ly cà phê cho đến hỗ trợ những người lạ trên đường. Tất nhiên không phải ai cũng vậy. Tính cách này được mô tả là một Sài Gòn không ngủ, với nhịp sống sôi động từ sáng sớm đến nửa đêm. Người Bình Dương mang đến nét cần cù, thực tế đặc trưng của một vùng đất công nghiệp, nơi các khu công nghiệp luôn thu hút hàng triệu lao động. Người Bà Rịa Vũng Tàu lại phóng khoáng đậm chất miền biển với sự hào sảng và tinh thần du lịch hiếu khách. Dù có sự khác biệt, cả ba vùng mới gộp vào nhau đều chia sẻ tinh thần khởi nghiệp, dám nghĩ dám làm, thể hiện qua việc thành phố Hồ Chí Minh luôn dẫn đầu cả nước về số doanh nghiệp mới. Tuy nhiên, nhịp sống hối hả và áp lực đô thị hóa đôi khi khiến người dân thành phố Hồ Chí Minh bị coi là thực dụng, nhưng sâu thẳm thì lòng nhân ái và sự bao dung vẫn là những nét đẹp không phai. Thành phố Hồ Chí Minh mới đứng trước những cơ hội và những thách thức trong bối cảnh sáp nhập hành chính. Với dân số chiếm khoảng 13,6% tổng dân số Việt Nam và đóng góp vào 1/4 kinh tế cả nước, thành phố luôn là đầu tàu kinh tế. Thành phố mới không chỉ là một siêu đô thị kinh tế mà còn là biểu tượng của sự phóng khoáng nghĩa hiệp, mang trong mình lịch sử của Sài Gòn hoa lệ, văn hóa đa dạng và kho tàng ẩm thực phong phú, hứa hẹn sẽ tiếp tục tỏa sáng. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.